Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn lắp cái đèn bi cầu cho chiếc xe Way A100 các bạn nhé. Thì đây là cái bi cầu mà chúng tôi đã làm sẵn rồi, đặt sẵn rồi các bạn nhé. Đây là cái bi cầu tôi đã gắn vào sẵn đây rồi. Đây các bạn nhìn, tất cả dây dợ là cắm bấm sẵn hết rồi, các bạn chỉ việc lắp vào rất chi là đơn giản nha các bạn nhé. Đây bi cầu đây. Đây còn là cái tải app. Và cái dòng này nó có cái mã quét để các bạn tải cái app về, các bạn đổi màu. Quét bên Zalo. Đây các bạn nhé, các bạn vào Zalo các bạn quét. Rồi các bạn tải cái app đó về điện thoại, rồi các bạn lên xe rồi các bạn đổi màu sau. Thì cái clip đó tôi sẽ quay sau cho các bạn nhé. Còn hiện tại bây giờ là chúng tôi sẽ lắp lên xe. Và để lắp được cái bi cầu này lên xe thì các bạn chú ý là phải tách mát ở cái cuộn điện ra nhé các bạn nhé. Đây là cái cuộn điện mà chúng tôi đã tháo ra và chúng tôi tách mát sẵn rồi. Video trước tôi đã giới thiệu cho các bạn tách mát chiếc xe Way A100 màu cam rồi đấy. Hôm nay tôi chia sẻ ngắn gọn lại thôi. Đây nha, các bạn chú ý như thế này. Ở cái khu vực này là nó có một cái lông đen, nó biểu tượng hình lông đen ở cái khu vực này là cuối cùng bắt con ốc này vào ấy. Tôi không tiện tháo ra nữa. Là cái mát ở đây, các bạn tách cái mát ở đây ra. Các bạn đấu vào dây màu vàng ở đây, tôi đã tách ra, tôi đấu vào cái dây màu vàng dưới này rồi, còn đây là dây màu trắng không liên quan các bạn nhé. Các bạn tách cái mát ở đây ra, rồi sau đó các bạn lấy dây đồng ở đây, các bạn đấu vào dây vàng này là tách mát xong. Ok. Nếu như chắc chắn hơn thì các bạn phải đo là như thế nào. Các bạn đo từ cực này sang đây, sang đây, sang đây, sang đây, sang đây, nó không thông nhau nữa thì là các bạn tách mát ok. Nếu như các bạn lấy đồng hồ đo từ đây sang đây, tất cả mọi thứ cực này nó vẫn còn thông nhau thì là các bạn tách mát chưa được. Như đây chúng tôi đã kiểm tra rồi nhá. Tôi chỉ chia sẻ sơ qua cái chỗ này thôi, vì clip trước tôi đã hướng dẫn cho các bạn rồi. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh để xem video đó các bạn nhé. Đấy là phần lốc điện là như vậy. Về cái phần con sạc con nạp thì đây là con sạc của xe Exciter 150 nha các bạn nhé. Sạc này là chúng tôi mua sạc xịn luôn, sạc Yamaha xịn luôn nhá. Chúng tôi gắn tạm vào đây thôi. Và đây là cái jack của nó, thì tất cả cái jack là sẵn có hết rồi, các bạn chỉ cần tháo cái jack zin của con nạp ở xe ra. Các bạn cắm vào đây là các bạn không phải chuyển dây gì nhá. Đây, không phải chuyển dây gì, nó rất chi là đơn giản thôi. Và có một cái dây nữa là các bạn để ý này, cái dây màu đỏ. Dây màu đỏ chạy vào con sạc Exciter này nhá. Đây. Thì dây này các bạn cắm vào cái dây màu vàng. Dây màu vàng ở cuộn điện lên. Thì đây là cái jack là cắm vào cái dây cuộn điện. Thì chúng tôi đã rút cái dây vàng đó ra đây rồi. Chúng tôi bỏ cái jack này ra, chúng tôi cất vào đây đi. Dây màu vàng nó đi từ đây lên trên, các bạn hiểu chưa? Còn các bạn cắm vào đây, ghim ra rồi các bạn cắm vào cái jack này. Thì để cho điện từ dưới nó đi lên đây, nó chạy vào đây, chạy vào con sạc này. Các bạn hiểu đơn giản là như vậy các bạn nhé. Đấy là cái vấn đề chân sạc. Nào bây giờ lắp lốc điện vào dần được rồi. Quá trình tách mát và bấm dây, bấm jack chúng tôi đã làm xong hết rồi các bạn nhé. Bây giờ là chúng tôi bắt đầu lắp cái lốc điện vào để lên xe. Đây là chúng tôi đang lắp cái lốc điện để bắt đầu hoàn chỉnh công việc các bạn nhé. Bây giờ đến lượt sang phần bên này các bạn nhé. Thì cái phần bên này, cái con sạc X nãy tôi đã quay cho các bạn sơ qua. Bây giờ siết vào cái này vào đi. Siết ốc. Chúng tôi gắn con sạc X vào đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Rất là gọn gàng, ok nhé. Chúng tôi khoan một tí vào cái nhựa gầm của con Way là ok rồi. Là
Tránh cái trường hợp các bạn đi xa đâu đường dài là cái con sạc nó cứ đập vào chỗ lọ va chỗ kia nó kêu. Thì chúng tôi khoan một con ốc bắt vào đây là quá là ok rồi các bạn nhé. Và các bạn để ý cái rác này. Ok chưa? Không chì được đâu. Không bao giờ chì được. Nào bây giờ cái rác này nó hơi lỏng này. Quấn băng dính vào giữa này thôi nhá. Nó không có cái hãm. Không, cái hãm hôm qua cắt ra rồi. Đấy, quấn cái đấy vào. Các bạn nhớ là cái khu vực dây đằng sau này là không phải gì cả. Các bạn chỉ việc về các bạn cắm vào cái chân con lạp theo xe là ok các bạn nhé. Còn tất cả các rác là có sẵn hết rồi, cắm rất chi là dễ. Quan trọng nhất là các bạn làm các bạn quấn dây, quấn băng dính rồi thì đốt ống nhiệt để cho dây nó đỡ bị hở. Tiếp theo ra cái khu vực ở cái dây từ cuộn nổ lên là các bạn chú ý như thế này. Thì đây nó là cái dây vàng lên khu vực trên này nhé các bạn nhé. Bây giờ chúng tôi rút ra, chúng tôi cất cái dây này đi. Lên sạc rồi chúng tôi không cần cái dây vàng lên khu vực trên nữa, mà cắm trực tiếp vào đây. Và các bạn ghim cái dây này vào. Nào, ghim cái dây này vào đi. Đúng hướng rồi nhá. Cái dây này nó là khi mà xe nổ lên thì là nó là cái dây đèn, các bạn hiểu ý chưa? Thì nó sẽ có điện đèn nó đi vào cái con sạc kia. Đấy. Nào cắm vào đi, cắm vào xem được chưa. Để ý chân rác không nó lệch, nó cong. Đấy, cái dây này là cắm vào đấy là xe nổ lên là tách mát ở dưới rồi nó sẽ thông vào cái con sạc kia luôn. Điện nó đi vào đấy luôn rồi con sạc nó nuôi bóng. Và cái dây nổ đấy cắm vào như zin các bạn nhé. Nó chỉ có một chút thôi. Đấy. Bây giờ gài vào đây đi, gài vào đây cho gọn, gài khéo vào. Đấy là cái phần đằng sau này là xong rồi các bạn nhé. Rất chi là đơn giản thôi. Rồi ok rồi. Dây dợ như thế nào quá ok rồi. Nào gài những cái chỗ kia vào đi. Phần đằng sau này là ok rồi các bạn nhá. Lắp nhựa không ảnh hưởng gì luôn. Đấy, rất là chi là gọn gàng. Rồi lên phần đầu đi. Ở trên cái phần đầu xe này các bạn khi mà các bạn đấu bóng vào thì các bạn phải vẫn phải chuyển điện bình nhá. Thì đây, rút cái rác này ra đi. Kia dây điện kia rồi. Vẫn phải chuyển điện bình như bình thường. Bình thường thì cái dây vàng này nếu mà không tách mát thì chúng tôi phải cắt ra. Nhưng mà mát ở dưới kia chúng tôi tách rồi thì cái dây vàng này không cần cắt nữa. Và câu một dây vào dây vàng và một đầu lối ra cái dây đen sau khóa này. Có nghĩa là mở khóa lên này, dây đen này nó có điện là chúng tôi chuyển điện bình luôn. Vẫn phải chuyển điện bình nha các bạn nhé. Còn ở cái khu vực cái con dơ le cấp nguồn này, nó lấy nguồn từ dương ắc quy lên. Đây là cái dây này nhá, nó chạy vào con dơ le các bạn nhá. Nó là cái dây màu xanh nhạt này. Đây dây màu xanh nhạt các bạn nhá. Nó cấp nguồn vào con dơ le, lấy điện dương trực tiếp từ ắc quy cấp vào cái con dơ le này. Và con dơ le này nó sẽ làm ổn định các bạn nhá. Các bạn hiểu đơn giản như thế thôi, tất cả rác là ok hết rồi. Nào bây giờ cắm vào đi. Cắm vào sau cắm công tắc vào luôn nhá. Xỏ nó ra đây, xỏ ra ngoài đấy. Đây là chúng tôi đang chuyển điện bình nhá. Bình thường chuyển điện bình là phải cắt cái dây màu vàng ra, hiểu chưa? Đấu vào cái vế trên này thôi, còn vế dưới là mình quấn vào, nhưng mà dưới kia là mình tách mát rồi thì mình không cần cắt dây nữa. Đấy, cắm cái rắc đấy vào. Cắm cái rắc như zin luôn, cắm vào bên cực màu vàng nhá. Thì đây là chính là cái dây mà ở trên tôi vừa quay đây, nó xuống đây và đi vào cái cực dương của bình ắc quy và qua một cái cầu chì để ổn định các bạn nhá. Đây, lấy điện dương. Đấy là cái đèn bi cầu là phải như thế nha các bạn nhá. Đây, thế là cắm vào cái sau khóa đấy là được.
Mình Thì đi ban nói ngày thẳng. Tôi nói thẳng. Hôm qua mày vừa kêu muốn đề mi, hôm trước mày vừa kêu muốn lấy đề mi nối thẳng không cần bật cho qua. Được chưa, cái đấy được chưa? Gài gọn cái dây vào một tí. Thế thì chuyển dây đề mi đây này. Đây, tất cả là lấy điện so khóa nhé các bạn nhé. Đây, cắm vào cái dây đen của cái jack chip xi nhan. Rồi lấy băng dính quấn vào cái chỗ hở cái đi. Cứ quấn thật tí băng dính vào cho nó chắc ăn. Quấn ok chưa? Rồi. Kiểm tra lại. Thế đây các bạn để ý, cái bi cầu này nó có thêm một cái là chúng tôi đấu passing nhé các bạn nhé. Thì đây nó là công tắc passing pha code. Thì đây là cái công tắc pha code và có cả passing luôn các bạn nhá. Passing thì các bạn đấu vào cái jack ở trên cùng này nhá. Đây là cái lốc passing ở dưới cùng này không ạ? Thì các bạn đấu cái jack passing vào cái hướng trên cùng này và các bạn cũng lấy điện so khóa thì là các bạn ấn là passing nó có. Còn tất cả ở đây thì là nó có sẵn hết rồi, là ghim sẵn hết rồi, các bạn chỉ việc đấu vào thôi là xong. Tất cả là lấy dây so khóa. Còn cái dây này là cái đèn hôm trước chúng tôi quay, chúng tôi không đề cập đến dây này, chúng tôi chỉ đề cập đến dây passing thôi. Dây passing này câu ra dương so khóa nối vào công tắc này các bạn nhé. Đấy, ok rồi. Bây giờ gài công tắc này vào đi. Gài công tắc này vào đi. Xong rồi đấy. Như vậy là cái đường dây mà chúng tôi đã đi xong rồi nha các bạn nhá. Tất cả các dây dợ là đi xong hết rồi. Bây giờ bắt đầu chúng tôi mới lắp bóng vào để chúng tôi mở đèn lên. Và các bạn để ý, trước khi các bạn mở đèn lên để xem, để thử thì các bạn phải nổ máy để cho ắc quy nó đỡ bị xuống điện các bạn nhé. Tất cả các jack là nó theo đúng ma lem rồi, chỉ việc cắm vào thôi. Đấy, cắm vào dây đèn xem còn vướng cái gì nữa không. Đấy, bây giờ đề nổ máy lên để thử bóng, thử pha, thử cốt. Đấy, đề mi là bật phát là sáng luôn anh em nhá. Bật bóng lên. Đấy, đây là cứ bật đi. Bật pha cốt này nè, bật pha cốt rồi. Đấy, pha cốt là có rồi anh em nhá. Nào, bật pha cốt đi. Pha vàng cốt trắng. Pha vàng cốt trắng rồi. Cái này phải tối thì mới nhìn rõ được đấy. Tối nhìn rõ. Như vậy là ok, ấn passing như là ấn dưới này. Đây nha các bạn nhá, như vậy là chúng tôi đã đấu xong cái bóng led bi cầu nhá. Bóng này bóng này cũng nắp cái bóng này cũng khá là nhiều tiền đấy các bạn nhá. Và tất cả dây dợ thì cũng chuyển điện như mọi xe bình thường thôi các bạn nhá. Bạn nào mà xem video còn chưa hiểu thì mời các bạn vào đăng ký kênh, rồi các bạn bình luận bên dưới, tôi sẽ trả lời cho các bạn sau. Nào, test thử phát nữa mà. Hẹn gặp lại các bạn ở clip sau các bạn nhá.